Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh đúc nha. Bánh đúc gân với nước cốt dừa, hương lá dứa nè. Bánh dẻo dẻo dai dai, giòn giòn nhẹ nhẹ, mà chỉ cần bột thôi à các bạn, không có cần dùng đến phụ gia gì hết trơn. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện cái món bánh ngon này nha. Ở đây thì mình chuẩn bị khoảng một nắm nhỏ lá dứa vậy nè. Các bạn rửa cho sạch nha, rồi mình cắt nhỏ mình xay. Mình sẽ dùng ở đây 50g bột bắp, 150g bột năng, 2 muỗng canh đường. Trộn sơn cái nha. Thì tổng lượng bột cho cái màu xanh này mình dùng là 200g. Các bạn cũng có thể dùng hoàn toàn bằng bột năng, nhưng mà thêm bột bắp thì nó sẽ ngon hơn á. Và với 200g bột thì mình dùng 400ml nước lá dứa. Thì hồi nãy mình xay ra từ nắm lá dứa nhỏ cùng với 400ml nước để thu được hỗn hợp là 400ml nước lá dứa. Các bạn sẽ khuấy cho thật đều lên để cho bột này nó tan ra, rồi mình để qua một bên. Tiếp theo phần bột màu trắng thì mình có là 50g bột năng, 50g bột bắp, hai loại là 100g. Thì mình dùng 200ml nước cốt dừa, 1 muỗng canh đường thôi. Rồi các bạn sẽ pha bột luôn nha. Mình cho hết hai loại bột vô trong cái tô nè. Mình sẽ cho đường vô luôn. Trộn sơn cái. Thì mình dùng tỷ lệ là 1 bột 2 nước. Nước cốt càng đặc càng béo thì cái lớp bột của mình nó sẽ càng trắng và nó lên gân đẹp nha. Trộn cho đều xong rồi để hai loại bột 15 phút. Mình có một viên đường thốt nốt nè, cộng lá dứa mình cắt nhỏ nhỏ, chút xíu muối. Bên đây thì mình có 2 muỗng canh đường cát để chút nữa mình nấu cùng nha. 250ml nước cốt dừa là 1 chén dung vậy nè. Đường thốt nốt thì các bạn sẽ cắt nhỏ nhỏ ra. Mình cắt cho nó nhỏ nhỏ thì mình nấu nó nhanh tan, và nước cốt mà nấu lâu nó cũng giảm độ béo á. Nên là mình cắt càng nhỏ thì càng ngon. Quay trở lại thao bột, mình để được 15 phút. Bây giờ các bạn khuấy đều lên. Khuấy cho nó đều lại nha, nó không có bị lắng ở dưới đáy á. Mình sẽ dùng cái khuôn 18cm, quét sơ một lớp dầu chống dính. Bột màu trắng mình cũng khuấy đều lên luôn nha. Rồi bây giờ các bạn cũng bắt sẵn nồi nước sôi. Lần lượt thì mình sẽ cho phần bột vô. Nhưng mà lúc đầu này không có cần phải hấp nóng khuôn luôn. Các bạn chỉ cho vô 2 lớp nha. Hòa đều luôn. Mình không có cần phải hấp trước. Rồi bây giờ sẽ đem đi hấp nè. Mình sẽ hấp trong vòng 2 phút đầu tiên. Mở nắp ra. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục mình cho tiếp lên cái lớp kế, lớp lá dứa. Lớp này mình chỉ cần hấp 1 phút thôi. Sau 1 phút thì mình cứ cho tiếp cái lớp màu trắng lên. Cũng hấp 1 phút nữa. Cứ mỗi một lớp là mình dùng khoảng 2 muỗng ăn canh bột. Rưới đều lên trên. Và mỗi một lớp thì chỉ cần 1 phút thôi. Mình làm vậy nó sẽ có gân á, mà nó không có bị tách lớp nữa. Các bạn cũng làm tương tự những phần còn lại. Mình cũng cho lên vậy đó. Làm dễ lắm, mà nhanh nữa, không có lâu đâu. Các bạn đậy nắp chút xíu là được à. Đây là lớp cuối cùng. Mình sẽ cho tiếp cái lớp màu trắng lên cuối cùng để tạo cái gân ở bên trên cái khuôn bánh cho nó đẹp. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy nắp lại. Mình sẽ hấp trong vòng 15 phút cho khuôn bánh chín hẳn. Tiếp theo thì mình đi làm phần đường nha. Đợi cho khuôn bánh nó chín thì mình cho hết phần đường vô trong nồi. Mình cho thêm đường cát luôn để cho cái nước đường của mình nó ngon á. Chút xíu muối cho nó đậm đà hơn, và cộng lá dứa. Và nước cốt dừa mình cũng cho vào hết luôn. Bây giờ sẽ bắt lên bếp nấu. Các bạn sẽ vừa nấu mình vừa khuấy vậy nè, cho nó nhanh tan đường. Nó tan đường hết thì mình để yên chừng 5 phút nữa nha.
Thì lúc này mình sẽ pha muỗng canh bột năng cùng một muỗng canh nước, khuấy đều lên để cho mình vô cái nước đường nó ngon. Nước đường đã sôi bùng lên thì đường nó cũng tan hẳn hoàn toàn. Thì lúc này các bạn sẽ cho bột vô nha. Hồi nãy giờ mình để lửa nhỏ nhỏ cũng 5 phút rồi đó. Cho bột vô thì các bạn khuấy đều lên để cái nước đường này nó có cái hỗn hợp sệt sệt á. Thì khi mà mình chấm vào bánh đúc nó ngon hơn, thay vì nó lỏng lỏng thì nó không được ngon. Trộn đều nữa rồi mình tắt bếp. Quay trở lại khuôn bánh, mình hấp được 15 phút nữa. Bây giờ các bạn sẽ kiểm tra, mình dùng cái xiên que nè, mình xăm vào giữa khuôn, dở lên thấy không có còn bột ướt nữa là bánh nó chín, lấy ra và chờ cho nó nguội. Tiếp theo thì mình đi rang mè, để một chút nữa mình cho ăn cùng với cái bánh á, cho nó giòn giòn thơm thơm, rang cho nó vàng lên. Khuôn bánh mình để được nửa tiếng, bây giờ bánh nó cũng nguội rồi, có độ dai dai nè, bên trên thì láng bóng. Sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Mình có thoa lớp dầu rồi và trong bột cũng có nước cốt dừa cho nên là nó có cái chất dầu. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ nè. Bánh có độ dai, giòn giòn và không hề bị mềm. Với bột này thì mình thấy ăn rất là ngon. Thay vì nếu mà mình làm bột năng hoàn toàn thì cái bánh nó sẽ có cảm giác hơi ướt ướt á. Cho thêm chút xíu bột bắp, nó sẽ có cái độ khô và độ giòn giòn hơn. Bây giờ mình cắt ra thì các bạn thấy nó cái gân nó bên trong nổi ha. Nhìn rất là đẹp luôn á. Đúc đơn giản, không có cần phải khuấy bột, cũng không có tốn quá nhiều công nữa. Chỉ cần cho trực tiếp cái khuôn bánh vô và mình hấp từng lớp. Đơn giản mà ăn cực kỳ ngon luôn, không có nước vôi, không hàn the gì hết trơn. Những cái miếng bánh nè, nó có gân xen kẽ màu xanh và màu trắng, nhìn cũng bắt mắt và hấp dẫn hơn. Miếng bánh có độ dai dai, giòn giòn và mềm mềm. Chấm cùng với đường thốt nốt, béo béo ngọt ngọt, thơm thơm. Thì bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Món bánh đúc dân dã mà ăn cực kỳ ngon luôn. Món này thì mình thấy ai cũng đều thích. Cái độ ngọt thơm từ đường thốt nốt hòa cùng với cái vị béo ngậy từ nước cốt dừa chấm vào nó sệt sệt, ăn vào trong miệng thì nó dai dai giòn giòn và có cái độ dẻo dẻo, rất là thơm nước lá dứa luôn. Bánh đẹp mắt và dễ làm thì bây giờ mình mời các bạn cùng vào bếp để có món bánh ngon cho gia đình cùng thưởng thức nha. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh Alo Trà Vinh nữa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.